Trong 3 thứ sau, khoai tây, quả trứng, hạt cà phê, bạn là thứ nào? Bạn muốn biết câu trả lời không? Có một cô gái đến than thở với cha của mình rằng cuộc sống của con rất tồi tệ và con không biết mình có thể tiếp tục được nữa hay không. Con đã quá mệt mỏi với việc cứ phải vật lộn với hết rắc rối này tới rắc rối khác. Cha của cô là một đầu bếp, nghe vậy thì liền kéo con vào bếp. Ông đổ nước vào 3 cái nồi và đặt 3 cái nồi này lên bếp và bắt đầu đun. Đến khi nước trong nồi sôi lên thì ông bắt đầu bỏ vào 3 chiếc nồi này lần lượt một củ khoai tây, một quả trứng và một nhúm hạt cà phê, và ông tiếp tục đun. Khoảng 20 phút sau thì ông tắt bếp đi và bắt đầu vớt từng thứ ra một. Ông vớt củ khoai tây và cho vào một cái bát, vớt quả trứng vào một cái bát khác và chắt cà phê vào một cái cốc. Sau đó ông nói với con mình: "Con nhìn thấy gì nào?" Cô gái rất là ngập ngừng và nói rằng thì khoai tây, trứng và cà phê. Ông nói rằng con hãy nhìn kỹ hơn và thử chạm vào củ khoai tây xem nào. Cô này chạm vào củ khoai tây và nói rằng nó rất là mềm. Sau đó cô chạm vào quả trứng và bóc vỏ ra thì thấy là lòng trứng rất là cứng. Cuối cùng ông nói con hãy nếm thử một ngụm cà phê xem sao. Cô làm theo và hương thơm của cà phê đã làm cho cô mỉm cười. Cô nhìn cha và nói rằng điều này có ý nghĩa gì vậy hả cha? Khi đó ông mới giải thích cho con mình rằng củ khoai tây, quả trứng và nhúm hạt cà phê đều chịu chung một thử thách giống nhau, đó là nước sôi. Thế nhưng củ khoai tây ban đầu thì rất là cứng, nhưng khi gặp nước sôi nhanh chóng trở nên mềm. Quả trứng ban đầu rất mỏng manh, chỉ có mỗi một lớp vỏ để bảo vệ lòng trứng bên trong. Thế nhưng khi gặp nước sôi thì lòng trứng đã cứng lên. Và hạt cà phê thì rất đặc biệt. Khi gặp nước sôi nó không những không bị mềm đi mà nó còn thay đổi được bản chất của nước và tạo ra một cái gì đó mới. Vậy trong 3 thứ trên, con là thứ nào? Con là khoai tây, trứng hay cà phê? Khi khó khăn gõ cửa, con đáp lại chúng như thế nào? Có lẽ đến bây giờ chúng ta đã nghe quá nhiều những lời khuyên về cách vượt qua thử thách, về cách đối mặt với khó khăn. Thế nhưng có một điều mà có lẽ ít người nói tới, đó là chúng ta cần định nghĩa lại thế nào là thử thách. Thực ra thử thách không phải là cái gì đáng sợ mà chúng ta cần phải vật lộn, không phải là kẻ thù mà chúng ta cần phải chiến thắng. Thử thách chỉ là một phần tất yếu của cuộc sống mà thôi. Thử thách cũng giống như giáo cụ để chúng ta có thể học được những bài học của cuộc đời. Vì thế thay vì sợ hãi và vật lộn với thử thách giống như cô gái trong câu chuyện kia, thì chúng ta hoàn toàn có thể dang rộng tay và chào đón nó một cách hào hứng, rằng cuộc sống mang thử thách này đến cho mình để dạy cho mình điều gì đây. Khi mà bạn thay đổi thái độ của mình như vậy thì thử thách không còn là thử thách nữa rồi, mà nó đã trở thành một phần của cuộc hành trình, nó đã trở thành những người bạn đồng hành với bạn. Bạn thân mến, thử thách lớn nhất mà bạn đang đối mặt lúc này là gì? Hãy chia sẻ trong phần bình luận phía dưới. Và hãy thử áp dụng câu chuyện này vào để thay đổi thái độ của bạn về thử thách, xem mọi thứ sẽ khác như thế nào nhé. Cuối cùng đừng quên rằng thế giới này rất cần bạn và những giá trị chỉ bạn mới có thể tạo ra.